Trong bối cảnh thị trường bất động sản trung tâm thành phố Hồ Chí Minh ngày càng khan hiếm nguồn cung, dự án Sun Hoa Pearl với vị trí ven sông, pháp lý sở hữu lâu dài, chất lượng bàn giao cao cấp và chính sách tài chính linh hoạt đã trở thành điểm đến lý tưởng cho cả người mua ở thực và nhà đầu tư chung dài hạn. Bài viết dưới đây sẽ phân tích sâu yếu tố then chốt khiến nhiều khách hàng quyết định xuống tiền tại Sun Hoa Pearl. Thị trường khan hiếm căn hộ trung tâm có pháp lý sở hữu lâu dài. Từ năm 2020 đến nay, thành phố Hồ Chí Minh rơi vào tình trạng khan hiếm dự án mới có pháp lý sở hữu lâu dài. Đặc biệt, các khu vực trung tâm như quận 1, quận Bình Thạnh, Thủ Thiêm gần như không có thêm quỹ đất để phát triển dự án nhà ở thương mại. Trong khi đó, nhu cầu sở hữu căn hộ cao cấp, đặc biệt là căn hộ ven sông, vẫn tăng trưởng đều đặn, dẫn đến việc giá bán các dự án hiện hữu ngày càng leo thang. Sun Hoa Pearl xuất hiện như một điểm sáng hiếm hoi còn sót lại trên trục ven sông Sài Gòn, ngay sát cầu Thủ Thiêm, vừa đáp ứng nhu cầu ở thực, vừa mang lại tiềm năng tăng giá mạnh trong tương lai gần. Vị trí vàng, kết nối liên vùng, sát quận 1, Sun Hoa Pearl nằm tại số 90 Nguyễn Hữu Cảnh, quận Bình Thạnh, ngay chân cầu Thủ Thiêm, kết nối trực tiếp với quận 1, quận 2, quận 3 và Thảo Điền. Từ dự án, chỉ mất khoảng 5 phút để đến chợ Bến Thành, khu tài chính trung tâm hoặc ga Metro số 1. Đây là một trong số ít các dự án cao tầng tại thành phố Hồ Chí Minh có thể vừa gần sông, gần phố như vậy. Ngoài ra, vị trí này cũng đặc biệt thuận tiện để kết nối ra sân bay, cao tốc Long Thành, Dầu Giây hay các khu công nghệ cao tại Thủ Đức. Chủ đầu tư Sun Hoa Group, thương hiệu quốc tế đáng tin cậy. Sun Hoa Group là tập đoàn đa ngành đến từ Hong Kong, đã hoạt động tại Việt Nam hơn 50 năm. Dự án nổi bật nhất trước đây của tập đoàn là Saigon Pearl, khu phức hợp gồm 8 tòa tháp căn hộ, trường học, trung tâm thương mại và bến du thuyền. Với kinh nghiệm thực hiện các dự án ven sông quy mô lớn, Sun Hoa Group không chỉ xây dựng đúng tiến độ mà còn duy trì được chất lượng quản lý vận hành theo tiêu chuẩn quốc tế. Uy tín của chủ đầu tư là yếu tố bảo chứng vững chắc cho quyết định đầu tư dài hạn. Thiết kế căn hộ tối ưu, tất cả hướng sông, lấy sáng tự nhiên. Căn hộ tại Sun Hoa Pearl được thiết kế theo tiêu chuẩn quốc tế với tất cả phòng khách và phòng ngủ chính đều có cửa kính lớn, hướng sông hoặc view trung tâm. Trần cao gần 3 mét, nội thất hoàn thiện bằng các thương hiệu cao cấp như Bosch, Kohler, Hafele. Không gian sống rộng rãi, thông thoáng, dễ khai thác cho thuê hoặc chuyển nhượng lại với giá trị cao. 100% căn hộ view sông, giá trị cảnh quan vượt trội. Một trong những điểm độc đáo nhất của Sun Hoa Pearl là toàn bộ các căn hộ đều có tầm nhìn trực diện ra sông Sài Gòn, nhìn về trung tâm quận 1 hoặc khu đô thị Thủ Thiêm. Đây là yếu tố định vị đẳng cấp cho dự án, bởi tại thành phố Hồ Chí Minh, căn hộ ven sông ở vị trí trung tâm là vô cùng khan hiếm và thường có mức giá cao hơn từ 10% đến 25% so với căn hộ không view sông, tiện ích nội khu chuẩn 5 sao. Dự án sở hữu hệ thống tiện ích all-in-one ngay trong lòng khu căn hộ, hồ bơi vô cực, phòng gym, spa, vườn thiền, khu BBQ, sân chơi trẻ em, thư viện đọc sách, lounge đón khách. Đặc biệt, tầng 6 của cả 3 tòa tháp được kết nối thành một Sky Garden liên hoàn, mang đến không gian thư giãn đẳng cấp resort giữa trung tâm đô thị. Đây là môi trường sống lý tưởng cho các chuyên gia nước ngoài, người thành đạt và gia đình trẻ. Bàn giao cao cấp, nhận nhà ở hoặc cho thuê ngay. Căn hộ được bàn giao hoàn thiện cao cấp, khách hàng có thể dọn vào ở hoặc khai thác cho thuê ngay. Nhờ đó, người mua không cần mất thêm thời gian và chi phí thi công nội thất. Việc khai thác cho thuê ngay sau khi nhận nhà cũng giúp dòng tiền vận hành ổn định từ ngày đầu. Giá bán hợp lý, còn dư địa tăng trưởng. Dự án Sun Hoa Pearl hiện đang có mức giá giao dịch từ 120 đến 135 triệu đồng trên mét vuông, thấp hơn đáng kể so với các dự án cùng khu vực như The Metropole Thủ Thiêm, khoảng 180 triệu đồng trên mét vuông, hay Grand Marina, trên 200 triệu đồng trên mét vuông. Với mặt bằng giá này, Sun Hoa Pearl vẫn còn nhiều dư địa tăng trưởng, đặc biệt khi tuyến Metro số 1 Bến Thành, Suối Tiên đã chính thức đi vào vận hành từ cuối năm 2024. Việc hạ tầng trọng điểm này đi vào hoạt động không chỉ giúp gia tăng khả năng kết nối, mà còn thúc đẩy mặt bằng giá bất động sản khu vực, mở ra tiềm năng tăng giá từ 15% đến 30% giai đoạn 2025 đến 2026. Đây là thời điểm lý tưởng để sở hữu căn hộ tại một trong những dự án ven sông đáng sống nhất thành phố Hồ Chí Minh, với mức giá vẫn còn dễ thở.
So với mặt bằng chung, chính sách thanh toán cực kỳ linh hoạt, chỉ cần 30% nhận nhà. Đây là một trong những ưu điểm nổi bật giúp nhiều nhà đầu tư xuống tiền tại Sun Hoa Pearl. Khách hàng chỉ cần thanh toán khoảng 30% giá trị căn hộ là có thể nhận nhà. Phần còn lại được giãn tiến độ trong 2 đến 5 năm. Chính sách này giảm áp lực tài chính rất lớn, đặc biệt phù hợp với các nhà đầu tư sử dụng đòn bẩy vay ngân hàng hoặc tận dụng dòng tiền cho thuê để trả dần phần còn lại. Dòng tiền cho thuê ổn định, lợi suất ấn tượng. Căn hộ 2 phòng ngủ tại Sun Hoa Pearl hiện có giá thuê dao động từ 1.800 đến 2.500 đô la Mỹ mỗi tháng. Công suất lấp đầy luôn ở mức cao nhờ nhu cầu từ chuyên gia nước ngoài và cư dân khu tài chính. Với suất đầu tư khoảng 8 tới 10 tỷ đồng, nhà đầu tư có thể đạt lợi dòng tiền khoảng 6% trên năm, vượt trội so với gửi tiết kiệm hay đầu tư trái phiếu. Hưởng lợi trực tiếp từ hạ tầng và quy hoạch Thủ Thiêm Sun Hoa Pearl, liên kề khu đô thị Thủ Thiêm, nơi đang được quy hoạch thành trung tâm tài chính, hành chính mới của thành phố Hồ Chí Minh. Dự án cũng nằm gần ga Metro số 1 Ba Son, cầu Thủ Thiêm 2 và các tuyến giao thông chiến lược. Khi Metro chính thức vận hành, bất động sản trong bán kính 500 đến 800 mét quanh các ga được dự đoán sẽ tăng giá mạnh. Pháp lý sở hữu lâu dài, điểm cộng rất lớn. Trong khi nhiều dự án cao tầng mới tại thành phố Hồ Chí Minh hiện nay chỉ được cấp quyền sử dụng đất 50 năm theo hình thức thuê đất thương mại, thì Sun Hoa Pearl có pháp lý sở hữu lâu dài, đặc biệt quan trọng đối với người Việt mua để ở và nhà đầu tư nước ngoài muốn sở hữu tài sản bền vững. Trong khi gửi tiết kiệm chỉ sinh lời khoảng 4,5% mỗi năm và dễ mất giá vì lạm phát, trái phiếu doanh nghiệp tiềm ẩn rủi ro vỡ nợ, còn chứng khoán biến động thất thường, thì Sun Hoa Pearl nổi bật với lợi nhuận kép. Vừa cho thuê được ngay với dòng tiền ổn định khoảng 6% mỗi năm, vừa có biên độ tăng giá lớn nhờ vị trí ven sông trung tâm và pháp lý sở hữu lâu dài. Đây là kênh đầu tư giá trị thật, tài sản thật, mang lại sự an tâm cho nhà đầu tư chung và dài hạn. Những người đang tìm kiếm một khoản đầu tư có thể vừa ở, vừa khai thác dòng tiền, đồng thời bảo toàn và gia tăng giá trị theo thời gian. Một số nhà đầu tư lo ngại giá trị căn hộ trung tâm đang ở mức cao. Tuy nhiên, với chính sách thanh toán 30% nhận nhà, phần còn lại được trả chậm không lãi suất, người mua hoàn toàn có thể chủ động về dòng tiền. Ngoài ra, rủi ro về thị trường cho thuê cũng được hạn chế nhờ vị trí gần quận 1 và lượng khách nước ngoài ổn định. Với vị trí ven sông trung tâm hiếm có, tiện ích sống cao cấp, pháp lý sở hữu lâu dài, chính sách thanh toán linh hoạt và khả năng sinh lời kép từ cho thuê lẫn tăng giá, Sun Hoa Pearl không chỉ là nơi ở đẳng cấp mà còn là tài sản đầu tư bền vững. Dự án phù hợp với cả người mua ở thật lẫn nhà đầu tư tìm kiếm tài sản giá trị tại lõi đô thị thành phố Hồ Chí Minh.